Welcome to SVFF, tiếng Việt giọng miền Nam cho người nước ngoài. Chào các bạn, mình tên là Thảo Nguyên. Chào các bạn, mình tên là Hoài Thương và tụi mình là giáo viên tiếng Việt tại SVFF. So today we will learn about how to make a questions by using the word chưa. Before we start now, let's watch the video. Okay. Chào Thương, Thương đi Sapa lần nào chưa? Em chào chị, em chưa đi Sapa bao giờ hết. Còn chị đi chưa? À, chị đi Sapa rồi. Sapa đẹp lắm. Vậy à? Chị muốn đi Hà Nội nhưng mà chưa đi được. À, còn em thì em đi Hà Nội rồi. Mà bây giờ chị đói bụng chưa chị Nguyên? Chị cũng hơi đói rồi. Vậy bây giờ chị em mình đi ăn ha. Okay. When the sentence or the context refer to whether people have finished or done experience something, the questions words should be đã, blah blah blah, chưa. Okay, for example, if you want to ask whether they have finished the work or not, you will say họ đã làm xong việc đó chưa? Which means have they finished the work yet? In positive reply, dạ rồi, họ đã làm xong việc đó rồi. It means they have finished that work. It's used in formal situation. Okay, so you can see that in positive reply, you will use rồi to indicate that you have experienced or you have finished something. So how about negative reply, Miss Nguyên? In negative reply, we say chưa, họ chưa làm xong việc đó, which means no, they have not yet finished that work. Okay, so based on the example from Miss Nguyên, you can see that you will use chưa to reply that you haven't finished or you haven't experienced something. Okay, and this is a special note. English use only no for a negation which refer to any tense, whereas Vietnamese differentiates không for the present or future tense and chưa for the past tense. Không could be incorrect in such a reply. Không, họ chưa làm xong việc đó. It's weird. Instead that we would say chưa, họ chưa làm xong việc đó. It's practice time. Now, I will read the sentence and then you try to fill in the blank. Số 1. Anh tới Việt Nam lần nào? Anh chưa bao giờ tới Việt Nam. Số 2. Em ăn cơm. Em ăn rồi. Số 3. Anh về nhà. Anh đang ở ngoài. Okay, that's it. Hope you enjoyed the video. Do you know that just in 3 months, you will learn Vietnamese one-on-one with us. You will be able to communicate in simple Vietnamese. And just only from 6 to 8 hours, you can pronounce all Vietnamese words without understanding the meaning. So, register for a free 30 minutes trial here. That's the end for the lesson today. See you next time. Cảm ơn, chào bạn.
Thousands of Vietnamese learners have successfully achieved the goal of learning Vietnamese with SVFF. You can do it too. Join us for a free 30 minutes trial here.